KTT Hyacinth là một switch linear thu hút sự chú ý bởi thiết kế độc đáo và trải nghiệm gõ mượt mà. Với stem và lò xo dài, mang đến hành trình phím dài hơn, tạo cảm giác gõ êm ái và đầm tay. Chất liệu, top làm bằng PC, bottom bằng nylon và stem, pom. Lực nhấn, 56 gram, phù hợp cho cả nhu cầu gõ phím văn phòng và chơi game. Cảm giác gõ stock khá mượt, nhưng để có một trải nghiệm tốt nhất, các bạn nên lube nhé. Các bạn đã sử dụng qua switch này chưa? Cảm giác như thế nào? Hãy chia sẻ ở phần comment cho mình biết nhé.